Trời, bùng lầy mà chạy khiếp không? Cỡ này nó chạy được, nãy là thua à. Như vậy mốt can đất là mệt lắm mà trời. Máy nó tụt nè. Cái đám này mình không có can khô được hết chứ. Can hôm nay mình mưa nó nè, không có khô, khô mà bị sâu đó. À, ngay đây trũng hả? Nếu mình dạ. Qua bờ, Kubota qua bờ. Nhõng đầu qua bờ. Mấy ông rất là rắn nhiều, rắn chuột, nhiều ếch. Kubota quá khỏe, chạy bùng lầy nhiều quá bị lúng. Rồi tới cái đội quân chợ lúa.